1 3 5 7 rồi 2 4 6 8 rồi tắt hết 8 6 4 2 7 3 5 1 tắt hết. Đọc lại. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với chuỗi video tự học lập trình Arduino. Trong bài tập số 15 vừa qua, tôi đã hướng dẫn cho các bạn lập trình ứng dụng vòng lặp for và khai báo mảng để điều khiển cả 8 con led hoạt động ở các chế độ khác nhau. Trong bài tập ngày hôm nay, tôi vẫn sử dụng điều khiển 8 con led, nhưng sẽ là một bài tập mà các bạn học khi học vi điều khiển ở các trường đại học sẽ rất là hay gặp. Đó là 8 đèn led này sẽ hoạt động là sáng tắt lần lượt theo các led chẵn lẻ vân vân. Thì trong bài tập ngày hôm nay thì tôi vẫn sử dụng các phần cứng là 8 con đèn led của những bài tập trước. Thì 8 con led này sẽ là nối từ pin số 2 đến số 9 của Arduino, và tôi sẽ lập trình cho cái đèn led này là sẽ sáng lần lượt 1 3 5 7 9 rồi 2 4 6 8 rồi từ trái sang phải và từ phải sang trái ngược lại. Và bây giờ tôi sẽ đi tiến hành lập trình, mời các bạn cùng theo dõi. Thì trong bài tập này tôi sẽ đọc lại cái đề mà chúng ta sẽ phải giải quyết ha. Đó là cái chương trình thứ nhất sẽ làm cho khi mà bật lên nó sẽ làm cho tất cả 8 cái đèn này đều tắt hết. Cái chương trình thứ hai sẽ làm cho cái đèn này sáng lần lượt là từ đèn 1, đèn 3, đèn 5, đèn 7, tức là sáng xen kẽ nhau ha. Mỗi đèn sáng cách nhau là 0.5 giây. Tiếp theo là sẽ sáng lần lượt các cái con là 2, 4, 6, 8. Rồi sau đó là tắt hết. Tiếp theo là sẽ sáng lần lượt từ đèn số 8 đến số 6, số 4, số 2. Rồi sau đó là từ 7, 5, 3, 1 ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành lập trình ha. Mở phần mềm Arduino lên. Rồi tôi sẽ tạo ra một cái bài mới. Thì trong quá trình tôi lập trình á, thì tôi luôn để các cái tên bài tập ha. Rồi tôi luôn làm lại từ đầu. Tôi luôn làm lại từ đầu để cho các bạn nào mà lỡ bỏ qua những bài tập trước đều có thể xem bài tập này và làm được, không cần phải xem bài tập bài trước ha. Thì ở đây chúng ta thấy nè, chúng ta sẽ có các cái chân led từ chân số 2 đến chân số 9. Thì tôi sẽ khai báo các cái led theo mảng từ 2 đến 9. In led mở ngoặc vuông, đóng vuông lại, bằng và mở ngoặc nhọn. Chân số 2 3 4 5 6 7 8 9 chấm phẩy. Thì tương ứng các bạn ha, tôi cũng nhắc lại ha. Tương ứng thì ở đây là vị trí 0 nè, tức là tại vị trí 0 đúng không? Vị trí 1 2 3 4 5 6 7, tức là nó có vị trí từ 0 đến 7 trong cái mảng, tức là vị trí mảng đó ha. Thì tương ứng với các cái chân led là 2 đến 9 đó, các bạn lưu ý cho tôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khai báo các cái chân từ 2 đến 9 này đều là cái ngõ ra của con led ha, ngõ ra của Arduino ha. Như vậy tôi sử dụng hàm for set stop. Tôi luôn làm đi làm lại nhiều lần để các bạn nhớ ha. Enter. Rồi tôi sẽ cho cái vòng lặp for nó chạy từ vị trí 0 đến vị trí 7 ha, tương ứng với các cái chân này ha. 0 là for y bằng 0. Thì muốn ở đây tôi sử dụng cái biến y thì tôi phải khai báo thêm một cái biến y ở đây nữa ha. Biến y chẳng phải for y bằng 0, y mà nhỏ hơn 8, y mà nhỏ hơn 8. Do là gì? 0 1 2 3 4 5 6 7 thì 7 cái trạng thái của 7 chân tới số 8 thì nó kết thúc đúng không? Kết thúc. Y nhỏ hơn 8 thì y cộng đóng lại ha. Rồi tôi giải thích lại chương trình ha. Đầu tiên cái biến y bằng 0 thì y thì 0 so với 8 thì nhỏ hơn. Kết quả này sẽ làm cho chương trình là đúng sẽ đi thực hiện cái khối lệnh ha, khối lệnh. Khi khối lệnh rồi khối lệnh chúng ta là làm cho các cái chân này là đều là ngõ ra. Pin mode của led thứ y là output đóng lại
đóng lại chấm phẩy ha. Rồi như vậy là let y bằng 0, y bằng 0 tương ứng với vị trí 0 là Arduino á, chân Arduino số 2 là ngõ ra ha. Tiếp theo là tăng lên 1, như vậy là bằng 1. Let bằng 1 thì 1 nhỏ hơn 8 là true sẽ đi thực hiện cái lệnh này sẽ làm cho cái let tại 1 tương ứng với chân số 3 là ngõ ra, thì như vậy nó sẽ làm cho tất cả các chân đều là ngõ ra. Như vậy là chúng ta thực hiện xong cái von setup ha. Và bây giờ chúng ta sẽ đi xử lý các cái chương trình con. Chúng ta sẽ có 1 2 3 4 5 ha, chương trình này giống nhau nè ha. Như vậy chúng ta sẽ đi viết 5 chương trình con. Đầu tiên chương trình là cho tắt hết ha, von tắt hết, đóng ngoặc lại và mở ngoặc nhọn ra, enter. Rồi chúng ta cũng sẽ cho vòng lặp for đi bằng 0, y này mà nhỏ hơn 8 thì y này sẽ cộng là tăng lên một biến. Rồi nó sẽ làm cho gì? Cho các cái đèn này tắt hết, digital bright, và less này tại y sẽ là mức cloud hết. Rồi tắt hết một lượt luôn, tức là không có phải lần lượt mà tắt một lần, thì chúng ta không gắn cái hàm delay dưới đây. Như vậy là xong ha. Thì cái hàm này, cái hàm von này sẽ làm cho 8 cái đèn này tắt hết ha. Tiếp theo chúng ta sẽ viết chương trình cho sáng lần lượt từ đèn 1 3 5 7 ha. Rồi sáng von sáng 1 3 5 7 ha, mở ngoặc đóng ngoặc, enter, mở ngoặc nhọn ra, enter. Rồi bây giờ chúng ta thấy rằng là chân đèn số 1 của Arduino, đèn số 1 Arduino nối đầu, đèn số 1 của Arduino, đèn số 1 này nó sẽ nối tới cái chân số 2 của Arduino ha, số 2 của Arduino. Mà cái số 2 của Arduino á là nó tương ứng với vị trí 0, các bạn thấy không? Vị trí 0 ha. Như vậy là 0 nè, rồi 2 nè, rồi 4 nè, rồi 6 nè. Như vậy chúng ta sẽ cho cái vòng lặp for này ha, nó chạy từ vị trí 0. Và nếu nó nhỏ hơn 8, y này nhỏ hơn 8 thì y này sẽ gì các bạn? Tức là mình nãy là gì? Nếu y này nhỏ hơn 8 thì nó sẽ đi thực hiện cái lệnh. Tôi sẽ cho thực hiện lệnh trước là digital write, tôi mở ra ha, mở ra. Rồi digital write và làm cho cái con led tại cái biến y đó nó sẽ sáng lên, đóng lại, và các con led này sẽ sáng cách nhau là 0.5 giây, delay 500 chấm phẩy. Rồi sau khi nó thực hiện xong cái khối lệnh này các bạn, thực hiện xong cái lệnh này nè, thì sẽ làm cho cái biến y của mình á, là hồi nãy là thường mình làm các bài tập trước sẽ tăng lên một biến đúng không, nghĩa là từ cái số này nó tăng lên số này, nhưng bây giờ bài này tập này là khác, nghĩa là nó sẽ nhảy lên một cái là 2 biến, từ đèn số 1 nhảy tới đèn số 3 sáng, tức là đèn số 2 sáng xong tới đèn số 4 sáng. Như vậy chúng ta thấy là tại vị trí 0 là đèn này sáng, thì tại vị trí số 1 nó sẽ tắt, số 2 sẽ sáng. Như vậy thì chúng ta thấy là nó sẽ tăng lên 2 lần, tức là hai bước nhảy tăng lên là 2 đơn vị đúng không? Thì chúng ta sẽ bằng là cái hàm y nhỏ hơn 8 nè, xong là y bằng y cộng cho 2 ha. Như vậy là đầu tiên tại y bằng 0 thì kết quả này là true, thì sẽ đi thực hiện lệnh này đó. Thì bằng 0 sẽ gắn 0 ở đây, led tại 0 sáng tương ứng tới 0 là vị trí là con chân số 2 của con Arduino sáng ha. Rồi tiếp theo sau khi thực hiện xong nó sẽ tăng cái bước nhảy lên, 0 cộng cho 2 sẽ bằng 2 gắn ở đây true, thực hiện cái lệnh này. Lúc này là led đây là đồng 2, led tại 2 tương ứng với chân số 4 sáng đó, như vậy ha. Rồi như vậy để chúng ta viết xong cái chương trình cho cái đèn led 1 3 5 7 sáng. Bây giờ chúng ta sẽ cho tiếp cái đèn led 2 4 6 8 sáng ha. Như vậy thì chúng ta copy nguyên cái hàng này, copy đó, và chúng ta Ctrl V xuống ha. Chúng ta sửa sáng 2 4 6 8. Rồi 2 4 6 8. Như vậy các bạn thấy cái đèn led số 2 tương ứng với chân số 3 của Arduino đúng không các bạn? Chân số 3 của Arduino, mà chân số 3 của Arduino á, thì nó tương ứng với vị trí 1 trong cái mảng
vị trí 1. Như vậy chúng ta sẽ bắt đầu là y bằng 1, y bằng 1, y bằng 1 tương ứng với vị trí số 3, đúng không? Số 3 ha. Số 3 là cái con đèn led này là đèn led số 2 này, đèn led thứ hai đó, nói tới chân số 3 này, thấy chưa? Thì bây giờ là con số 3, mà con số 3 trong cái bảng á, thì nó là ở vị trí 1. Như vậy chúng ta sẽ bắt đầu là 1, và chúng ta so sánh với cũng với 8 ha, với 8. Rồi nếu mà nhỏ hơn 8 thì chúng ta cộng 2, thì 1 xong bước đầu tiên thì làm cho con led y là led tại 1 là con chân số 3, chân số 3 thì là con led thứ hai này sáng, đúng không? Đó, thì sau một lần thực hiện bước nhảy thì nó sẽ tăng lên 2 biến, nghĩa là bằng 3, led tại 3 là 0, 1, 2, 3 là vị trí số 5 của Arduino, mà số 5 của Arduino thì nó tương ứng với cái con đèn led số 3, được chưa? Rồi như vậy là mình xong cái chương trình cho cái đèn led sáng lần lượt từ 2 đến 8, đúng không? Rồi bây giờ ta sẽ thực hiện lập trình tiếp các đèn led này sáng từ 8, 6, 4, 2 ha. Như vậy chúng ta copy luôn, copy von sáng là 8, 6, 4, 2. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là con led này nó sẽ sáng gì? Sáng từ con led số 8 này nè, xong rồi sáng số 6, sáng số 4, sáng số 2, mà số 8 này tương ứng với vị trí là số 9 của Arduino, mà số 9 của Arduino á, thì nó tương ứng tới vị trí số 7, đúng không các bạn? Số 7, đúng không? Số 7. Như vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu y bằng 7, y này mà lớn hơn, y này mà nó lớn hơn 0, lớn hơn 0 ha, lớn hơn 0. Rồi bài này tôi sẽ cho bằng 0 nữa, lớn bằng 0 ha, lớn bằng 0 thì sẽ thực hiện, nghĩa là tại vị trí 0 nó cũng phải thực hiện, đúng không? Rồi y sẽ bằng là y trừ cho 2, nghĩa là gì? Tại 7 thì led y này sáng, đúng không? Y 7 thì tương ứng với số 9 của Arduino, đúng không? Số 9 của Arduino thì tương ứng với con đèn số 8 sáng. Rồi sau đó thì nó sẽ thực hiện là gì? So sánh, nếu mà 7 mà vẫn lớn hơn 0 thì sẽ true, sẽ đi thực hiện tiếp, đúng không? Rồi 7 mà trừ cho 2 còn 5 lớn hơn 0 thực hiện tiếp, đúng không? Đó, như vậy chúng ta sẽ thực hiện cho cái đèn sáng dần từ 8, 6, 4, 2. Tiếp theo chúng ta sẽ cho nó sáng dần từ 7, 5, 3, 1. 7, 5, 3, 1 sáng 7, 5, 3, 1. Cũng là y, lúc này là y gì? Y bằng mấy? Đèn số 7 tương ứng với vị trí là số 8 của Arduino, mà số 8 của Arduino thì nó lại tương ứng tới cái vị trí số 6 trong cái bảng. Như vậy thì chúng ta cho nó bằng 6. Y mà lớn hơn bằng 0 thì y bằng y trừ 2 là 6, 4, 2 là 0, thì nó thực hiện cái lệnh làm cho led này 2 ha, led này 2. Cuối cùng là chương trình của chúng ta đã xong rồi ha. Thì bây giờ chúng ta chỉ còn chương trình chính nữa là gọi các chương trình con này ra, von loop và mở ngoặc nhọn ra ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ kéo các chương trình này theo cái thứ tự này. Đầu tiên tất cả đèn tắt hết thì chúng ta sẽ lấy cái von tắt hết ra xài ha, tắt hết, rồi tắt hết, chấm phẩy. Tiếp theo là sáng lần lượt 1, 3, 5, 7, đúng không? Sáng 1, 3, 5, 7 copy xuống, chấm phẩy. Rồi sáng 2, 4, 6, 8, đúng không? Sáng 2, 4, 6, 8, còn chơi V, chấm phẩy. Rồi gì nữa? Tắt hết, Ctrl C, Ctrl V, tắt hết. Tiếp tục là gì? Sáng 8, 6, 4, 2, rồi chấm phẩy. Và sáng 7, 3, 5, 1, chấm phẩy. Rồi như vậy là chương trình của chúng ta đã hoàn thành. Bây giờ tôi sẽ tiến hành biến dịch và nạp chương trình cho video điều khiển chạy nha. Bây giờ tôi sẽ lưu cái bài này trong cái phần mô tả của video để các bạn có thể là tải về và tham khảo ha. Bài tập này là bài tập code
bài 16 tôi sẽ lưu lại ha. Bài 16 rồi biên dịch. Rồi các bạn thấy là không có lỗi các bạn ha, không có lỗi ha. Và tôi sẽ đi tìm cái đuôi hash, đuôi hash đây các bạn ha, đuôi hash đây, copy nó rồi Ctrl C và tôi mở phần cứng lên, và tôi Ctrl A xóa cái cũ và Ctrl V vô, bấm OK và bấm run cho nó chạy ha. Các bạn quan sát sáng 1 3 5 7 rồi 2 4 6 8 ha. Sáng gì trước ta? 1 3 5 7 đúng rồi ha, 1 3 5 7 1 3 5 7 rồi 2 4 6 8 rồi tắt hết 8 6 4 2 7 3 5 1 tắt hết. Đọc lại, bạn thấy không ha? Rồi cái bài tập này các bạn học vi điều khiển ở một số trường đại học thì các bạn hay làm để là kiểm tra lắm nha, cho nên là các bạn có thể là tham khảo để mà mình hiểu được cái nguyên lý hoạt động của cái cấu trúc lệnh này. Rồi cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi, xin chân thành cảm ơn.